Ban ngày không nói chuyện người, ban đêm không kể chuyện ma, đừng đánh phụ nữ, đừng bắt nạt người lạ, đã kết hôn đừng đi ăn uống với người khác giới vì có thể bị nghi ngờ. Đi thăm nhà người khác đừng đi tay không, khách đến chơi đừng quét nhà, khi tiễn khách chỉ đóng cửa khi khách đã quay lưng đi một đoạn. Khi ăn cùng người lớn tuổi người nhỏ tuổi hơn không được cầm đũa ăn trước người lớn. Ngày mùng 1 Tết vợ chồng không nên cãi vã mắng mỏ đánh đập con cái. Ai đó cho bạn xem điện thoại di động khi họ nhập mật khẩu bạn đừng có nhìn. Hãy lịch sự quay mặt đi chỗ khác. Khi ai đó đang kỷ luật một đứa trẻ hoặc một cặp vợ chồng đang cãi nhau, hãy chủ động bỏ đi. Làm người trưởng thành có nhiều quy tắc ngầm không thể tùy tiện như lúc trẻ con.